rớt người ta qua nhìn nó được cái phút dịch một video mà hỏng đó hả? Không đấy. Nhô. Đứng ở giữa, đứng ở giữa. Đứng đây đùa đi. Ra đứng đây. Đây này. Đứng luôn.
Lên thử mua chị bán nào đó.
Lấy rau đấy vùng đất này là ra em là bọc. Đây luôn hệ thu tôi biết lại rồi. Tiếp tục.